Gimbal cửa hạ bắn. Hello, xin chào tất cả các bạn xạ thủ của Gimbal. Mình là Dương Khánh Vũ. Hôm nay rất là vui khi đến đây được gặp gỡ và giao lưu với tất cả các bạn. Thì không biết không có gì hơn để tặng các bạn thì xin hát một bài để gửi tặng đến tất cả các bạn xạ thủ của Gimbal. Hy vọng rằng các bạn sẽ thích và ủng hộ cho Vũ nhé. Cầm tay anh, dựa vai anh, kề bên anh, nơi này có anh do mang câu tình ca. Anh sao vụt qua nhẹ ôm lấy em. Cầm tay anh, dựa vai anh, kề bên anh, nơi này có anh, khép đôi mi thật lâu, mai bên cạnh nhau yêu say đắm như ngày đầu. Mùa xuân đến bình yên, cho anh những giấc mơ, hà lưu giữa ngày mưa, ngọt ngào nên thơ. Mùa thu lá vàng rơi, đông sang anh nhớ em, tình yêu bé nhỏ xin dành tặng riêng em. Yeah. Các bạn ơi, còn chờ gì nữa mà không nhanh tay tải Gimbal về để chiến cùng Vũ. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn xạ thủ của Gimbal nha. Gimbal, cảm xúc đến từ đầu ngón tay.